Vâng, bầu trời rất là đẹp sau cơn mưa, trời rất là đẹp. Và tiếp tục đi. Nơi đây mưa rất to, gió rất lớn. Chúng ta đang có một chiếc lội tàu ngầm luôn. Trời ơi, cực khoe luôn đấy. Động cơ đã cuồng nước lên, bắn lên lắp carbon cách rất kinh dị luôn. Đây đây, thanh niên đang lái xe và anh mặc áo mưa và khiển để trước rim. Vâng, có một khán giả rất phấn khích rồi, anh đã từ chân cầu và lên xuống đây để xem chúng tôi chơi. Cho đẹp đẹp lên. Vâng, đẹp, rất là đẹp. Thời tiết rất là tuyệt vời. Mắt mình phải đi theo xe cổ mãi. Úi xổi, úi xổi, đẹp chưa? Anh em nhìn thấy đẹp không? Đang bơi nhá, lên luôn. Úi trời, mình rất thích cái quả này luôn. Nước nó bắn vào động cơ lên, mình rất phê luôn. Để đi. Đấy, kia có một thằng kia đang mang xe xuống đường kìa. Úi trời, đường kìa. Lội đây em ơi, úi trời ơi, xe này nó là tàu ngầm rồi. Nhất mẹ Việt Nam luôn rồi. Đồ chơi hẳn đéo là nổi mẹ luôn rồi. Xe thật đéo làm được như này luôn. Đẹp quá. Mưa rất to. Và anh định làm gì đây? Úi dồi ôi, bao phê luôn. Đây là trường hợp đầu tiên ở Việt Nam quay xe ở trời mưa và chơi kiểu tàu ngầm như này. chạy trên đường ấy, chạy trên cái đường ấy con ạ. Trời, đẹp quá. Mắt tóc. Quay lại con đường nhá. Kêu rồi, chạy nhẹ nhẹ rồi. Vâng, xe gần lên là thằng lái mà không bị chết đuối là sẽ tiếp tục xe vẫn di chuyển được em nhá. Ủa, mệt vãi luôn đấy. Úi trời ơi, phê lòi luôn. Trời ơi. Là quay ra cái chỗ trong một cái đi. Vâng, xe có lẽ là đã chìm và nghỉ. Lùi đây.